Trong video này, tôi sẽ cho bạn thấy một chiến lược giao dịch đột phá đơn giản có thể giúp bạn kiếm lợi từ các chuyển động giá khổng lồ. Bây giờ, trước khi chúng tôi tiếp tục, vui lòng cho tôi 10 giây để nói về nhà này, Remap, một nền tảng giao dịch từng đoạt giải thưởng cung cấp các khoản phí cực kỳ thấp. Bạn có thể đăng ký bằng cách sử dụng dữ liệu mã để kiếm thêm 50% vốn trên khoản tiền gửi đầu tiên của bạn. Bây giờ, trở lại video. Vì vậy, đầu tiên, đột phá thực sự là một đột phá chỉ đơn giản là đề cập đến khi giá của một tài sản vượt quá mức hỗ trợ chính hoặc mức độ kháng cự, điều này thường dẫn đến các chuyển động giá khổng lồ. Hãy để tôi chỉ cho bạn một ví dụ. Vì vậy, trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đang di chuyển trong và vì vậy chúng tôi có thể đặt một mức độ kháng cự ở trên và mức hỗ trợ dưới đây ở đây. Khi giá từ chối nó nhiều lần. Bây giờ hãy chú ý ngay khi giá đã thoát ra khỏi cấp độ chính, thị trường bắt đầu xu hướng và đây sẽ là một mục mua tốt. Bây giờ, câu hỏi là, làm thế nào để chúng ta tìm thấy các thiết lập như thế này nơi thị trường có khả năng bùng phát? Vâng, một cách đơn giản để làm điều đó là bằng cách tìm kiếm các mẫu đột phá. Tôi chắc chắn rằng hầu hết các bạn đã nhìn thấy những mẫu. Chúng tôi có hình chữ nhật, pennant, nên, tam giác, tất cả các loại mẫu. Bây giờ, một sai lầm phổ biến mà các nhà giao dịch mắc phải khi nhìn vào danh sách mô hình này là họ đang chờ thị trường thực hiện phong trào chính xác như các bản vẽ. Ví dụ, họ nhìn vào mẫu nêm và họ sẽ cố gắng tìm các kênh di chuyển giống hệt như thế này. Nếu bạn vẫn đang làm điều này, tôi có thể đảm bảo bạn sẽ không bao giờ phát hiện ra một mẫu như sự thật là giá không di chuyển như thế này trong cuộc sống thực. Vì vậy, thay vào đó, những gì bạn muốn tập trung vào là tìm các cấp độ chính. Hãy để tôi cho bạn một ví dụ. Vì vậy, ở đây, khi chúng ta nhìn vào đầu bảng xếp hạng, chúng ta có thể thấy rằng giá đang hình thành mức cao thấp hơn, nghĩa là chúng ta có thể vẽ một dòng xu hướng giảm phía trên nó. Tiếp theo, khi chúng ta nhìn vào bên dưới biểu đồ, chúng ta đã thấy nhiều sự từ chối hơn. Vì vậy, chúng tôi vẽ một dòng hỗ trợ dưới đây ở đây. Bây giờ nếu bạn nhìn kỹ, chúng tôi thực sự chỉ tìm thấy một mẫu hình tam giác, bởi vì chúng tôi có cùng các cấp chính, một đường xu hướng đi xuống và một đường hỗ trợ. Vì vậy, khái niệm này cũng áp dụng cho các mẫu khác là tốt. Nếu bạn phát hiện ra mức hỗ trợ và mức kháng thuốc, thì đó là một mẫu hình chữ nhật. Nếu bạn phát hiện ra hai dòng xu hướng ngược lại, đó là một pennant. Nếu bạn tìm thấy hai dòng xu hướng đang đi theo cùng một hướng, thì đó là một mẫu cờ. Và vì vậy bằng cách biết khái niệm quan trọng này, bạn thậm chí không cần ghi nhớ tên của các mẫu. Không quan trọng nếu đó là một hình tam giác, nêm hoặc hình chữ nhật. Vào cuối ngày, tất cả chúng đều dựa trên một khái niệm hợp nhất về giá, hình thành các cấp chính, sau đó thoát ra. Vì vậy, miễn là bạn có thể tìm thấy các cấp độ chính này, chiến lược vẫn sẽ hoạt động. Bây giờ, một khi bạn đã xác định được mẫu hợp nhất, bước tiếp theo là dự nó sẽ xảy ra với mặt trái hay nhược điểm. Vì vậy, một sai lầm phổ biến mà các nhà giao dịch mắc phải là họ ngay lập tức đảm nhận vị trí ở đột phá đầu tiên mà họ nhìn thấy. Ví dụ, ở đây, chúng tôi phát hiện ra cả một mức độ hỗ trợ và mức độ kháng cự. Có nghĩa là chúng tôi chỉ tìm thấy một mẫu hình chữ nhật. Tiếp theo, chúng ta có thể thấy rằng một ngọn nến đóng lại một chút so với cấp trên. Bây giờ, các nhà giao dịch sẽ nhìn vào điều này và nghĩ, ồ, giá đã phá vỡ trên mức, và vì vậy sự đột phá chắc chắn sẽ xảy ra với sự chà, đây thực sự là suy nghĩ sai lầm để có. Bởi vì một đột phá không bằng một xu hướng. Luôn có khả năng nó là một đột phá sai. Đó là khi giá tăng cao hơn mức quan trọng, chỉ sợ quay trở lại. Vì vậy, nếu bạn lấy một vị trí sinh học ở đây, bạn thực sự sẽ mất tiền. Và làm thế nào để chúng ta tránh những đột phá? Chà, một mẹo đơn giản mà tôi muốn sử dụng để tránh các muộn sai là bằng cách tìm kiếm những ngọn nến động lượng. Khi một ngọn nến động lượng có thể ở dạng một ngọn nến lớn hoặc nhiều ngọn nến có kích thước trung bình. Hãy để tôi chỉ cho bạn một ví dụ. Vì vậy, trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đang hình thành mức cao thấp hơn, có nghĩa là chúng ta có thể vẽ một dòng xu hướng giảm phía trên ở đây. Và bên dưới nó, chúng tôi phát hiện mức thấp cao hơn. Vì vậy, chúng tôi vẽ một dòng xu hướng lên bên dưới, và bây giờ chúng tôi chỉ hình thành một mô hình đền tội. Tiếp theo, chúng tôi thấy rằng một ngọn nến lớn màu xanh lá cây đã phá vỡ trên dòng xu hướng trên. Nhưng nếu bạn nhìn kỹ, hãy
Chú ý rằng nến mỡ ở phía dưới. Và chỉ một phần nhỏ của nó đã nổ ra. Vì vậy, đối với các tình huống như thế này, chúng ta cần phải xác nhận thêm bằng cách chờ nến tiếp theo hình thành. Nếu nó là một ngọn nến xanh có kích thước trung bình khác, thì nó được tính là một ngọn nến, nhưng thật không may, đó là một ngọn nến màu đỏ được hình thành thay thế, vì vậy, chúng tôi bỏ qua tín hiệu này. Tiếp theo, chúng tôi thấy rằng một ngọn nến lớn màu xanh lá cây đã nổ ra, nhưng lần này, một phần lớn của nó đã nổ ra, vì vậy, điều này được coi là một cây nến động lượng. Bây giờ có 3 kịch bản có thể xảy ra sau khi một cây nến đã hình thành. Đầu tiên, giá tiếp tục có xu hướng tăng lên. Thứ hai, giá làm cho một sự rút lại về cấp độ chính trước khi tiếp tục tăng lên. Và thứ ba, giá đảo ngược xuống và điều này được tính là một đột phá sai. Và vậy chúng ta nên làm gì? Chúng ta có nên đợi giá để thực hiện một cú pullback trước khi vào, hay chúng ta nên vào ngay bây giờ? Chà, cá nhân, thay vì cố gắng dự đoán những gì sẽ xảy ra tiếp theo, những gì tôi thích làm là định vị bản thân để tôi luôn luôn có lợi thế cho dù điều gì, và vì vậy, những gì tôi sẽ làm là tôi sẽ vào một vị trí 2 lần ở nến động lượng đóng lại và đặt điểm dừng của tôi một chút dưới mức chính. Vì vậy, bằng cách này, tôi vẫn sẽ được hưởng lợi trong mọi kịch bản. Nếu kịch bản đầu tiên xảy ra và giá tiếp tục tăng, tôi sẽ có lợi nhuận. Nếu kịch bản thứ hai xảy ra, trong đó giá kéo trở lại mức chính trước khi tiếp tục lên trên, điểm dừng của tôi sẽ không bị ảnh hưởng và tôi vẫn sẽ có lợi nhuận. Và nếu kịch bản thứ ba xảy ra, trong đó thật không may, đó là một đột phá sai, thì điểm dừng, mất mát sẽ bị tấn công và nó sẽ ngăn tôi mất nhiều tiền hơn. Bây giờ sau khi nhập một vị trí sinh học và thiết lập điểm dừng của bạn, bước tiếp theo là nơi. Vì vậy, trước tiên, bạn cần nhớ rằng trong một thiết lập đột phá, giá có, vì vậy, nếu chúng tôi sử dụng mục tiêu lợi nhuận cố định, giả sử 1,5 lần điểm dừng của bạn, về cơ bản chúng tôi sẽ, và để đảm bảo rằng chúng tôi được hưởng lợi. Nếu giá thực hiện một phong trào lớn, những gì tôi muốn làm là sử dụng cái được gọi là hệ thống lợi nhuận 2 bước và đây là cách nó hoạt động. Vì vậy, bước đầu tiên là bạn muốn đặt mục tiêu lợi nhuận cố định ở mức 1,5 lần khoản lỗ của bạn. Tiếp theo, nếu giá đạt mục tiêu lợi nhuận đầu tiên, thay vì đóng tất cả các vị trí của bạn, sau đó, bạn muốn di chuyển điểm dừng của bạn để phá vỡ thậm chí, vì vậy, bây giờ, bạn vẫn có một nửa vị trí còn lại của bạn được mở với. Bây giờ chuyển sang bước 2 của 2 bước lấy hệ thống lợi nhuận. Vì vậy, trong bước tiếp theo này, bạn muốn áp dụng cái gọi là chỉ báo dừng đèn chùm. Tiếp theo, đi đến cài đặt và thay đổi giá trị ATR bằng 2. Vì vậy, bây giờ tất cả những gì bạn cần làm là để một nửa giao dịch còn lại của bạn chạy cho đến khi đèn chùm dừng chuyển màu. Một khi điều này xảy ra, bạn đóng vị trí còn lại của bạn và lấy lợi nhuận. Lưu ý rằng bằng cách này, chúng tôi đã có thể hưởng lợi khi giá thực hiện một phong trào lớn vì một nửa vị trí của chúng tôi vẫn còn mở. Nếu chúng tôi đóng tất cả các vị trí của mình tại mục tiêu lợi nhuận đầu tiên, chúng tôi sẽ bỏ lỡ tiềm năng tăng, và trong ví dụ này, chúng ta cũng có thể thấy rằng giá đã đi thẳng lên mà không hình thành một pullback. Đây là lý do tại sao tôi thích nhập các vị trí ngay lập tức vì hầu hết các mụn thực sự xảy ra mà không cần phải. Vì vậy, nếu bạn liên tục chờ đợi một cuộc trả lại xảy ra trước khi vào vị trí, rất có thể, bạn sẽ bỏ lỡ nhiều tiềm năng lợi nhuận. Và bây giờ, chúng ta hãy nhìn vào chiến lược đầy đủ trong hành động. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đang hình thành mức cao thấp hơn, có nghĩa là xu hướng đi xuống phía trên nó. Và khi chúng tôi nhìn vào bên dưới, chúng tôi cũng phát hiện ra một mức độ hỗ trợ vì nhiều sự từ chối này. Vì vậy, chúng tôi chỉ hình thành một mô hình tam giác. Tiếp theo, một chiếc đèn chùm màu xanh lá cây có kích thước trung bình chỉ bị phá vỡ trên mức quan trọng. Tuy nhiên, chiếc đèn chùm này vẫn còn quá nhỏ đối với một chiếc đèn chùm động lượng, và vì vậy chúng tôi bỏ qua tín hiệu. Sau đó, chúng ta có thể thấy rằng một đèn chùm màu đỏ đã phá vỡ dưới mức chính, nhưng một lần nữa, nó vẫn còn quá nhỏ cho một chiếc đèn chùm động. Vì vậy, chúng tôi bỏ qua tín hiệu một lần. Tiếp theo, bạn có thể thấy nhiều đèn chùm màu đỏ hình thành sau đó. Vì vậy, nhiều đèn chùm này được tính là một đèn chùm động lượng. Vì vậy, chúng tôi có một vị trí ngắn. Bây giờ để dừng lỗ của bạn,
bạn đặt nó một chút so với cấp độ chính và áp dụng. Vì vậy, bước 1, đặt mục tiêu lợi nhuận ở mức 1,5 lần điểm dừng của bạn. Đặt các cú đánh giá gần một nửa vị trí của bạn, chuyển điểm dừng của bạn để áp dụng chỉ báo dừng đèn chùm và thay đổi giá trị thành 2. Sau đó, tất cả những gì bạn phải làm là để các giao dịch còn lại chạy cho đến khi đèn chùm dừng chuyển màu. Một khi điều này xảy ra, bạn đóng vị trí của bạn. Và bây giờ một câu hỏi phổ biến mà mọi người có xu hướng hỏi là, tại sao đột nhiên, logic đằng sau nó là gì? Hãy để tôi giải thích. Khi giá cả trong thời kỳ hợp nhất, điều đó có nghĩa là cả người mua và người bán, nhưng một khi một đột phá xảy ra, hãy nói với nhược điểm, tất cả những người bán bất ngờ giờ đã mạnh mẽ hơn. Và bởi vì người bán mạnh hơn, những người mua đã mua ở cấp hỗ trợ, bởi vì hầu hết thời gian, một điểm dừng được đặt gần một cấp độ quan trọng. Vì vậy, bây giờ người mua đang bị dừng lại, cộng với người bán tiếp tục đẩy để động lực nhược điểm trở nên, chưa kể, các nhà giao dịch đột phá như chúng. Tôi đã thấy cơ hội này cũng quyết định tham gia. Vì vậy, tất cả các yếu tố này kết hợp làm cho giá đẩy xuống thấp hơn, điều này khiến một mô hình đột phá. Vì vậy, đằng sau mọi chiến lược luôn có một lý do tâm lý đằng sau nó. Chà, nếu bạn nghĩ về nó, một chiến lược đột phá sẽ hoạt động rất tốt với một tài sản thích tạo. Một ví dụ về điều đó sẽ là tiền điện tử. Và vì vậy, nếu bạn cần một nền tảng giao dịch cung cấp giao dịch tiền điện tử với mức phí rất thấp, bạn có thể kiểm tra nhà tài trợ hôm nay. Remed, đây là một giải thưởng với nền tảng giao dịch cho phép bạn truy cập tức thì vào hơn 30 tài sản bao gồm crypto, cho X, chỉ số và hàng hóa. Nó cung cấp các khoản phí rất thấp từ 0,001% cho các cặp FORX và 0,05 cho tiền điện tử. Điều này làm cho đây là nền tảng hoàn hảo để và độc quyền cho người xem trader. Data trader, nếu bạn đăng ký sử dụng dữ liệu mã, bạn sẽ kiếm được thêm 50% vốn thưởng cho khoản tiền gửi. Ví dụ, nếu bạn ký gửi $1.000, họ sẽ cung cấp cho bạn thêm $500 để giao dịch. Bạn có thể làm điều đó bằng cách nhấp vào liên kết trong mô tả. Vì vậy, đó là cảm ơn bạn rất nhiều vì đã xem và